Vâng, chào mừng tất cả các khán giả thân quen của chương trình Chứng khoán Không Ngán. Và hôm nay thì chúng tôi đã mời đến trường quay chuyên gia Anh Việt Anh thông qua một hình thức rất là đặc biệt như thế này. Và hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục phân tích một mã trong rổ cổ phiếu VN30, và đó là cổ phiếu ACB. ACB thì là một cổ phiếu khá là đặc biệt, bởi vì là ACB thì cũng mới được lọt vào rổ VN30 cách đây không lâu. Và tôi rất là tò mò không biết là tại sao ACB lại được lọt vào rổ chỉ số VN30 lần này ạ? Vâng, thì chắc là nếu mà chúng ta theo dõi thị trường một thời gian dài thì chúng ta đều biết là ACB là một ngân hàng thương mại cổ phần lớn ở Việt Nam và cũng là một cái tên có uy tín ở trên thị trường. Tuy nhiên thì trước đây là chúng ta cũng biết là VN30 là cho các mã cổ phiếu ở trên sàn HOSE. Thế nhưng mà trước đây thì ACB được niêm yết ở trên HNX và mới được chuyển sang HOSE vào cuối năm ngoái. Thế nên là đến thời điểm này thì ACB mới được tham gia vào VN30. Mặc dù là tôi nghĩ là đấy không phải là một điều bất ngờ, bởi vì cái quy mô của ngân hàng, đồng thời là vị thế, quy mô và thanh khoản của ngân hàng đều rất là lớn, hoàn toàn đạt các tiêu chí được vào trong VN30. Đúng là không có gì bất ngờ đúng không ạ? Tôi cũng được biết là ACB cũng là một ngân hàng tư nhân khá là nổi lên trong thời gian gần đây. Thì xin anh có thể chia sẻ thêm về lịch sử hình thành và phát triển của ngân hàng này được không ạ? Ok, vâng, thì tôi cũng xin được chia sẻ qua về quá trình hình thành phát triển của ngân hàng ACB. Thì ngân hàng thương mại cổ phần Á Châu ACB được thành lập vào năm 1993. Lúc đầu thì đó là ngân hàng hướng đến nhóm khách hàng cá nhân, khách hàng doanh nghiệp vừa và nhỏ thuộc khu vực tư nhân, cũng là một trong những ngân hàng cổ phần đầu tiên tại Việt Nam. Thì năm 2006 thì ACB chính thức được niêm yết vào trên HNX, và trong cái đoạn đầu ấy, cái đoạn mà từ 2005 đến 2010 thì ACB họ phát triển rất là nhanh. Họ đẩy mạnh mạng lưới chi nhánh của họ từ 58 đơn vị năm 2005 mà lên đến 281 đơn vị vào năm 2010. Thì cái thời điểm đấy thì ACB cũng là một trong những ngân hàng mà có uy tín lớn trong nhóm các ngân hàng thương mại cổ phần. Tuy nhiên thì sau có một số cái khó khăn do cái đoạn vào năm 2011 2012 ấy, thì sau đó một thời gian thì ACB lại bắt đầu trở lại trên đường đua rất là mạnh mẽ. Từ năm 2014 thì họ thay đổi nhận diện thương hiệu, sang đến giai đoạn năm 2020 thì ACB họ chính thức chuyển niêm yết sang sàn HOSE, và cũng có một cái thương hiệu khá là đình đám trong năm vừa rồi là cái thương hiệu độc quyền bảo hiểm nhân thọ với cả Sun Life. Thì một số giải thưởng của ACB tôi có thể nêu ra đây là năm 2020 họ được Asian Banker công nhận là ngân hàng bán lẻ tin dùng nhất Việt Nam này, từ trong top 10 ngân hàng bán lẻ khu vực châu Á Thái Bình Dương này. Về quá trình phát triển về số liệu thì chúng ta thấy là đến năm 2020 thì ACB được tăng trưởng huy động khoảng 15% so với bình quân toàn ngành là 13%, ở mức khá là cao. Tăng trưởng tín dụng cũng 16% so với bình quân toàn ngành là 12%. Số lượng chi nhánh phòng giao dịch đã lên đến 371 chi nhánh phòng giao dịch trên 48 tỉnh thành. Đồng thời là chúng ta có thể thấy là ở đây là tiền gửi khách hàng, dư nợ cho vay và lợi nhuận trước thuế cũng đã tăng trưởng rất là ấn tượng trong cái giai đoạn 5 năm từ 2016 đến 2020. Ví dụ là tiền gửi tăng từ 200.000 tỷ lên đến 350.000 tỷ, dư nợ từ 160.000 tỷ tăng lên 30.000 tỷ, tức là gần gấp đôi. Và lợi nhuận cũng tăng từ lợi nhuận trước thuế tăng từ, dĩ nhiên là giai đoạn 2016 2017 thì lát nữa chúng ta nói thêm, là giai đoạn mà họ vẫn còn phải xử lý nốt nợ xấu thì trích lập rất là nhiều lợi nhuận đấy. Giai đoạn đấy khoảng tầm 2006 thì bây giờ đã lên đến 9.500 vào năm 2020. Tôi thấy thì là giai đoạn 2016 đến 2020 thì ACB có sự phát triển khá là tốt. Thì như theo tôi được biết thì từ năm 2016 là con trai của nhà sáng lập ACB là anh nào nhỉ anh nhỉ? Chắc chúng ta sẽ cùng trao đổi qua về, cũng cùng bàn qua về lãnh đạo của công ty nhỉ. Thì tôi cũng xin được điểm qua ở đây thì ACB thì nổi tiếng là có một vị lãnh đạo rất là trẻ và rất là tài năng, đó là ông Trần Hùng Huy. Ông Trần Hùng Huy thì sinh năm 78 và tốt nghiệp thạc sĩ tại Đại học Chapman tại Mỹ. Thì từ năm 2002 ông đã về Việt Nam và làm việc tại ACB, từ những chức vụ như là nghiên cứu thị trường tài chính này, xong rồi giám đốc marketing. Đến năm 2008 ông đã thành viên hội đồng quản trị, và 2010 thành phó tổng giám đốc của ACB. Thì như vừa nãy chúng ta có trao đổi, tôi xin được đính chính lại một chút là từ năm 2012 là năm đấy thì ACB có một chút biến động, một số sự cố khiến biến động khá là lớn về nhân sự cấp cao. Thì tại cái đoạn khó khăn đấy thì ông Trần Hùng Huy được bổ nhiệm làm chủ tịch ngân hàng ACB. Tại cái thời điểm đấy là ông ấy mới có 34 tuổi, tức là trở thành cái vị lãnh đạo ngân hàng trẻ nhất của ngành ngân hàng Việt Nam. Và người ta nói là hổ phụ sinh hổ tử, thì cái giai đoạn sau đấy thì ACB được dưới thời cái dẫn dắt của ông Trần Hồng Huy ấy, thì phát triển rất là tốt.
chúng ta có thể thấy là qua cái giai đoạn khó khăn đấy chỉ trong một thời gian rất là ngắn, ông Huy đã đưa ACB trở lại cái quỹ đạo trước đó và nhanh chóng khôi phục lại cái lượng tiền gửi tiết kiệm Việt Nam đồng. Và trong cái giai đoạn 2012-2016 thì ACB rất là tập trung vào cái việc xử lý, kiểm soát nợ xấu và xử lý hết cái phần nợ của VAMC. Thì qua cái giai đoạn tái cơ cấu đấy thì con thấy cái giai đoạn tăng trưởng vượt bậc của ACB ấy là bắt đầu từ cái giai đoạn 2016, khi 2016-2017, khi mà sau khi họ đã xử lý hết những cái phần nợ xấu rồi thì 5 năm đấy là cái giai đoạn mà ACB có những cái bước kinh doanh nhảy vọt luôn. Lợi nhuận sau thuế năm 2020 vừa qua chẳng hạn đạt lợi nhuận trước thuế đạt 9.500 tỷ, mà nếu mà so với năm 2016 chỉ có 1.600 tỷ, chúng ta có thể thấy là cái bước nhảy nó lên như thế nào. Chưa kể là bên cạnh đó thì ACB họ vẫn mặc vừa lợi nhuận lên cao nhưng mà nợ xấu của họ được kiểm soát ở mức rất là an toàn, là mức cho đến cuối năm ngoái là 0,59%. Vâng, như vậy là từ 2012 cho đến 2016 thì có thể nói là giai đoạn mà ông Huy đã xử lý rất nhiều những nợ xấu của ngân hàng, cũng như là giai đoạn chuẩn bị cho sự phát triển mới trong giai đoạn 2016-2020. Vậy thì không biết là những cái chiến lược phát triển mà ông Huy đã đề ra cho ACB là như thế nào thưa anh? Vâng, thì chắc là chúng ta sẽ cùng nhìn đến những cái chiến lược phát triển của ACB trong giai đoạn hiện tại và trong tương lai. Thì hiện là họ đang thực hiện cái chiến lược phát triển giai đoạn 5 năm 2019 đến 2024. Thì tầm nhìn của họ là trở thành ngân hàng bán lẻ hàng đầu Việt Nam. Họ hướng tới 3 phân khúc khách hàng. Mục tiêu chủ yếu nhất của họ là khách hàng cá nhân và khách hàng doanh nghiệp vừa và nhỏ. Còn đối với khách hàng doanh nghiệp lớn thì họ sẽ hướng đến một cách chọn lọc. Thì các hành động chính ACB đang thực hiện là mở rộng để gia tăng hệ sinh thái khách hàng, làm nâng cái quy mô ACB không chỉ tại các tỉnh thành phố lớn mà ở các tỉnh nhỏ hơn nữa. Thứ hai là họ đẩy nhanh cái tiến độ để hiện đại hóa cải tiến quy trình để tăng cái trải nghiệm khách hàng, đồng thời là duy trì quản trị tốt rủi ro để duy trì cái chất lượng tài sản, đặc biệt là trong những cái giai đoạn mà khó khăn như giai đoạn Covid hiện tại chẳng hạn. Thì cái việc mà quản lý chất lượng tài sản rất là quan trọng. Và thứ tư là họ tăng cường năng lực công nghệ về ngân hàng số, và thứ năm là đảm bảo chất lượng nguồn lực con người. Thì chúng ta có thể thấy là trong cái quý 1 vừa rồi ấy, thì ACB họ đã tăng trưởng tín dụng khá là tốt, đạt được cái mức 9,5% và đã được ngân hàng nhà nước nới thêm cái room tín dụng. Thì trong cái quý 2 này, trong cái nửa sau của năm nay này thì chúng ta thấy là cái chiến lược ACB có thể thay đổi một chút, tức là họ tập trung nhiều hơn, trọng tâm hơn vào cái mảng thu nhập từ phí thay vì là cái mảng tín dụng. Và một trong những cái target hàng đầu của họ là mở rộng cái quy mô khách hàng cá nhân, mục tiêu là tăng thêm 1 triệu khách hàng cá nhân vào cuối năm. Và một trong những cái mảng dịch vụ như ở trên chúng ta đã nói ấy, thì một trong những mảng dịch vụ rất là ấn tượng của họ đó là mảng bancassurance. Thì năm nay họ đã có một cái deal hợp tác với Sun Life, phân phối độc quyền bảo hiểm trong 15 năm. Và theo thông tin ở trên trang Sun Life Global thì thương vụ này có giá trị lên đến tận 370 triệu đô, tức là rất là lớn. Vậy thì chúng ta có thể tóm tắt lại là chiến lược của họ là tập trung vào phát triển, đẩy mạnh về mảng phí và phát triển những khách hàng khu vực bán lẻ cá nhân và doanh nghiệp vừa và nhỏ. Cái thông tin mà tôi cũng được biết thì cái tín dụng của ACB được ngân hàng nhà nước nới lên đến hơn 13%, cũng khá là nhiều so với các ngân hàng khác, như là những cái deal độc quyền với cả Sun Life thì đã đưa ACB vươn lên top 3 trong số các doanh nghiệp bán bảo hiểm theo thống kê của Hiệp hội Bảo hiểm. Thì đó là những cái sự cố gắng và những cái chiến lược phát triển khá là tốt, theo tôi nghĩ là của chủ tịch nghìn like như các bạn trẻ trên mạng nói, của chủ tịch Hùng Huy. Và không biết là về con số cụ thể trên báo cáo tài chính thì những cái con số về thu nhập từ tín dụng, thu nhập từ phí, thu nhập từ bảo hiểm như thế nào thưa anh? Vâng, thì chắc là chúng ta sẽ cùng điểm qua về hoạt động tài chính của công ty. Thì ở đây tôi có tổng kết cái kết quả kinh doanh của ACB cho đến hết bán niên 2021 và đem so sánh với những năm trước. Thì chúng ta có thể nhìn thấy ở trên là đầu tiên là tiền gửi và dư nợ. Thì chúng ta thấy trong cái giai đoạn 5 năm qua, vậy chúng ta đã nói tiền gửi của ACB tăng từ hơn 200.000 tỷ lên 350.000 tỷ và dư nợ tăng hơn gấp đôi, từ 160.000 lên 330.000. Tức là trung bình tăng trưởng là giai đoạn 2016-2020 là 14% và 18% tương ứng. Ở đây chúng ta thấy là cái nửa đầu năm nay thì tăng trưởng huy động có vẻ chậm lại đáng kể, tức là chỉ tăng có 1,5% so với cuối năm ngoái, nhưng mà tăng trưởng tín dụng lại tăng 9,5% so với cuối năm ngoái. Thì cái mức này tăng khá là nhanh. Và dĩ nhiên là ngân hàng nhà nước thì sau khi đã chạm room thì ngân hàng nhà nước đã nới
cho ACB lên 13,5%. Thế thì đấy là cái về tăng trưởng dư nợ và tăng trưởng tín dụng. Còn cái thứ hai là về thu nhập. Chúng ta có thể thấy là thu nhập của, tức là ở đây chúng ta phải lưu ý là từ 2016 đến 2020 là của cả năm, còn 2021 mới chỉ là bán niên thôi. Thì giai đoạn 2016-2020 tăng khá là nhanh, từ 7.000 tỷ đến 18.000 tỷ. Trong nửa đầu năm nay tăng trưởng cũng khá là ấn tượng, tức là trung bình giai đoạn trước là khoảng 24% một năm. Còn với nửa đầu năm nay chúng ta có thể thấy là tổng thu nhập hoạt động của ACB là gần 12.000 tỷ, tức là tăng 40% so với bán niên cùng kỳ. Về trong đó thì hai cấu phần đấy thì cấu phần lớn nhất là đến từ thu nhập lãi thuần đến 9.600 tỷ và thu nhập dịch vụ thì 1.500 tỷ. Ở đây thì thu nhập lãi thuần tăng 47% so với cùng kỳ, cũng khá là hấp dẫn, khá là ấn tượng. Và thu nhập về dịch vụ thì tăng đến 90% so với cùng kỳ. Tức là, nhưng dĩ nhiên là cái việc mà tăng thu nhập dịch vụ 90% so với cùng kỳ ấy, nó lại đến từ hai cái lý do. Lý do thứ nhất là chúng ta có thể thấy cùng kỳ năm trước ấy thì cái thu nhập dịch vụ nó đang bị giảm nhẹ, tức là từ cái nền khá là thấp. Và cái thứ hai là cái 1.500 tỷ ở trong cái giai đoạn bán niên năm nay này tăng 90% so với bán niên đầu năm trước ấy, là bởi vì năm nay là ghi nhận một lượng, chắc là có một cái lượng ghi nhận tương đối lớn về cái chi phí bảo hiểm ấy, thì cũng làm cho cái phí tăng lên. Đấy. Thì vì tổng lại thì với cái lợi nhuận sau thuế thì chúng ta thấy là từ, vậy chúng ta đã nói là từ 2016 đến 2020 là tăng từ 1.600 tỷ đến 9.500 tỷ. Thế còn riêng trong nửa đầu năm nay cũng đã được 6.300 tỷ, tức là tăng 60% so với cùng kỳ, đều là những con số tăng trưởng rất là ấn tượng. Mà chúng ta break down ra ở đây chúng ta có thể thấy là cấu phần thu nhập hoạt động của ACB vẫn đang phụ thuộc phần lớn vào, tức là kể cả cái đoạn mà cuối năm trước cho đến nửa đầu năm nay thì cái cấu phần nó không thay đổi quá nhiều. 80-81% là đến từ thu nhập lãi. Có thu nhập dịch vụ chúng ta có thể thấy là năm ngoái thì chiếm khoảng 9%, thì năm nay tăng lên 13%. Tuy nhiên là chúng ta cũng rất là phải muốn xem là liệu là ACB có thể duy trì được cái mức độ này không. Họ target là từ giờ đến cuối năm cái thu nhập dịch vụ sẽ là thêm 1.300 tỷ nữa. Thì nếu mà với cái mức đấy thì họ tiếp tục duy trì được cái tỷ lệ, cái cấu phần cao hơn của thu nhập về phí ấy, thì tôi đánh giá là nó sẽ là một cái tốt hơn và bền vững hơn. Về hiệu quả sinh lời, ở đây thì tại sao tăng trưởng của lợi nhuận của ACB lại ấn tượng như thế, tức là đến 50%, trên 50%, trong khi chúng ta thấy là những tăng trưởng kia là khoảng mười mấy phần trăm. Thì chúng ta muốn đi sâu vào hơn, chúng ta có thể thấy ở đây nó có hai yếu tố. Yếu tố thứ nhất thì ACB cũng là thuộc top một trong những ngân hàng có tỷ lệ CASA khá là ok. Thì hiện tại tỷ lệ CASA của họ ở cái mức 22%. Như ở những cái số trước chúng ta đã nói, tỷ lệ CASA là tỷ lệ tiền gửi không kỳ hạn, thì cái mức lãi mà họ phải trả ra tỷ lệ CASA cực kỳ thấp. Thành ra với cái này nó giống như kiểu là với tiền gửi thanh toán không kỳ hạn mà càng nhiều thì chi phí vốn trung bình của họ càng rẻ, càng làm cho cái biên lợi nhuận là cái NIM của họ ấy, cái biên lãi của họ càng tăng lên. Thì chúng ta nói ngắn gọn thì biên lãi nó đến từ là cái việc là trung bình lãi cho vay ra và trung bình chi phí vốn. Thì cái giai đoạn quý 1 năm nay ấy, chúng ta có thể cực kỳ ấn tượng khi mà NIM của ACB tăng lên một cách rất là mạnh so với giai đoạn trước, lên đến khoảng gần 4,5%. Đây là cái mức kỷ lục của ngân hàng này trong rất là nhiều thời gian trở lại đây rồi, dẫn đến cái việc là chính vì cái mức NIM cao này mà dẫn đến lợi nhuận của họ rất là cao. Thì nếu mà bóc tách ra chi tiết thì NIM đến từ hai phần, đúng không? Thì cái phần mà doanh thu từ lãi vay của họ thì tăng khoảng 10% so với cùng kỳ. Mặc dù là cái lợi tức nó có giảm đi khoảng 0,5%, tức là cái việc giảm lãi suất cho vay đi có xảy ra một chút, nhưng mà cái vấn đề lớn hơn là họ lại được cái lợi hơn rất là nhiều do cái mặt bằng lãi suất huy động nó giảm đi. Chi phí vốn trung bình của họ đã giảm đi khoảng 1,4% so với năm trước, khiến cho là cái tổng cái số lãi tuyệt đối mà họ phải trả ấy giảm đi khoảng gần 20% so với cùng kỳ. Thì cái việc mà doanh thu từ lãi cho vay gia tăng mà chi phí lãi tiền gửi lại giảm như thế đã khiến cho cái biên lợi nhuận của họ tăng lên rất là tốt. Đánh giá thêm một góc nhìn nữa là góc nhìn về chi phí, thì chúng ta cũng có thể thấy là một trong những cái hệ số mà quan trọng của các ngân hàng đó là kiểm soát chi phí. Thì chúng ta thấy là tỷ lệ chi phí của ACB đã giảm rất là mạnh trong cái giai đoạn từ 2016 đến nay, tức là từ trên 60% cho đến cho đến bán niên đầu tiên năm nay đã xuống đến 29,9%.
tức là ngấp nghé dưới ngưỡng 30%. Trong khi bình thường là chúng ta có thể coi là những ngân hàng kiểm soát chi phí ở tầm 30-35% đã được coi là tốt rồi. Thì dĩ nhiên một phần là cái kiểm soát chi phí trong cái giai đoạn đầu năm này của họ tốt lên, cũng một phần là bởi vì họ có một vài khoản hoàn nhập nữa. Đấy. Cái thứ hai là về chi phí dự phòng. Thì cái chi phí dự phòng này cũng liên quan đến chất lượng tài sản, thì lát nữa chúng ta sẽ bàn thêm sau. Nhưng chúng ta có thể thấy là cái giai đoạn 2016 2017, cái giai đoạn mà vẫn còn đang xử lý những cái tàn dư của cái nợ xấu trước đây ấy, chúng ta thấy là họ trích lập dự phòng rất là mạnh tay, 15% cho đến 20-25% ở trong số tổng doanh thu của họ, tổng thu nhập thuần của họ là được đem ra để trích lập dự phòng cho nợ xấu. Tuy nhiên là từ 2018, 2019, 2020 ấy, thì cái mức do họ đã trích lập khá là nhiều trong quá khứ, thế là cái mức trích lập của họ đã giảm đi đáng kể. Còn trong nửa đầu năm nay thì họ đã trích lập rất là mạnh, lại trở lại cái level trên 15%, tức là nửa năm nay họ trích lập trên 2.000 tỷ, gần 2.000 tỷ trong cái phần lợi nhuận của họ ấy. Thì cái lý do thì chúng ta cũng có thể hoàn toàn có thể hiểu được là do ảnh hưởng của Covid đến ảnh hưởng của dịch bệnh Covid đến nền kinh tế, thì cái triển vọng mà nợ xấu có thể là sẽ trở nên xấu hơn trong tương lai. Tôi vừa có nghe anh nhắc đến về chất lượng tài sản của ACB thì tôi rất tò mò là không biết là các khoản nợ xấu và các khoản dự trù nợ xấu của ngân hàng là như thế nào ạ? Vâng, thế chắc chúng ta cùng xem. Thì ở đây tôi có list lên đây cái lượng dự phòng nợ xấu của ACB này, tổng nợ từ nhóm 2 đến nhóm 5 và nhóm 3 đến nhóm 5. Như chúng ta cũng đã biết đấy, thì là nợ từ nhóm 3 đến nhóm 5 thì được gọi là nợ xấu, còn nợ thuộc nhóm 2 thì chưa tính là nợ xấu. Và đặc biệt là hiện tại thì chúng ta lại để hỗ trợ cho Covid thì ngân hàng nhà nước có những cái như kiểu thông tư 03 thì hỗ trợ cho các ngân hàng có thể thay vì là hạch toán ngay những khoản dự phòng cho những cái khoản nợ xấu đấy thì có thể kéo giãn trong vòng khoảng 3 năm. Tuy nhiên là để chúng ta có một cái bức tranh tổng quan hơn thì cách phân tích của tôi sẽ vẫn phân tích là trên nợ xấu thực tế thuộc nhóm 3 đến nhóm 5, và tôi thêm một cái giả định gọi là worst case đi, cái trường hợp xấu nhất đi, là tôi tính trong chính trên toàn bộ cả nhóm 2 nữa để xem như thế nào. Thì chúng ta có thể thấy là cái tỷ lệ dự phòng nợ xấu của ACB trong giai đoạn mà 2018 2020 ấy nó khoảng tầm 2.500 tỷ. Thế nhưng mà năm nay như tôi vừa nói là trong nửa đầu năm là trích lập thêm hơn 2.000 tỷ nữa luôn. Đấy. Và tức là họ rất là mạnh tay ở trích lập dự phòng. Nhưng mà về tỷ lệ nợ xấu mà nói thì ACB đang có một cái mức khá là ok. Nếu mà chúng ta chỉ tính tỷ lệ nợ xấu nhé, thì là đang ở mức 0,6%, khá là thấp. Mà kể cả nếu mà chúng ta có tính cả nợ nhóm 2 vào thì hiện tại nó mới cũng chỉ đang ở mức 0,9%, tức là chưa đến 1%, là mức khá an toàn. Đấy. Và do họ rất là mạnh tay trong cái việc trích lập dự phòng, thành ra là chúng ta có thể thấy là cái tỷ lệ dự phòng bao nợ xấu ấy là hiện tại nếu mà tính theo chuẩn của tính theo nợ nhóm 3, nhóm 5 ấy, tức là theo nợ xấu chuẩn ấy, thì là tỷ lệ dự phòng bao nợ xấu của họ là lên đến 200%. Còn kể cả tính trên tỷ lệ dự phòng bao nợ xấu mà nếu mà tính theo cả nhóm 2 vào thì nó vẫn là 150%. Thì cái việc mà họ đẩy cái buffer, tức là họ đẩy cái lượng trích lập mạnh lên như thế, nó là một cái buffer cho họ để sau này nếu mà nợ xấu nó có xảy ra thì họ hoàn toàn có thể không bị ảnh hưởng quá nhiều đến lợi nhuận của họ, bởi vì họ đã để ra một cái khoản này để dự phòng để xử lý những cái khoản nợ xấu đấy rồi. Và đấy là còn chưa kể là theo như tôi thấy là cái mức này là cái mức đang rất là tốt và khá là an toàn so với thị trường. Nhìn vào bảng thì có thể thấy rằng là cái giai đoạn 2016 2017 thì tỷ lệ nợ xấu nhóm 2 và nhóm 5 của họ đã giảm đáng kể đúng không ạ? Yeah. Còn về số tuyệt đối, chúng ta có thể nhìn số tuyệt đối thì từ năm 2019 đến cuối năm 2020 đến thời điểm hiện tại ấy, chúng ta nhìn thấy là tỷ lệ nợ từ nhóm 2 nhóm 5 tăng từ 2.000 tỷ này lên 2.400 tỷ và bây giờ khoảng 3.200 tỷ. Tức là đúng là có một cái sự tăng nhất định ở trong cái tỷ lệ nợ này. Tuy nhiên là chúng ta có thể thấy là ACB họ còn mạnh tay hơn, là họ tăng cái lượng dự phòng nợ xấu lên rất là mạnh, 2.300 tỷ, đúng không? Chính xác. Vâng ạ, chúng ta vừa mới điểm qua một nhóm các chỉ số liên quan đến chất lượng tài sản cũng như là liên quan đến hiệu quả hoạt động của ACB, thì tất cả những con số trên báo cáo tài chính thì có vẻ rất là lạc quan về tình hình kinh doanh của ngân hàng này. Tuy nhiên thì năm vừa qua thì tôi thấy rằng là tất cả các ngân hàng hầu như đều có doanh thu rất là cao, và trên báo chí thì nhắc đến cái ngành ngân hàng này rất là nhiều. Thì không biết là so với các ngân hàng khác ở trên thị trường thì ACB đang đứng ở đâu ạ thưa anh?
Ok, vâng, vậy thì chúng ta sẽ cùng làm một cái bảng tổng hợp để so sánh với ngành. Thì mọi người có thể thấy ở đây là bảng tổng hợp và so sánh giữa ACB với một số ngân hàng lớn khác ở trong VN30. Thì tôi có thể thấy là chúng ta sẽ đi từng chỉ số một nhé. Về tăng trưởng lợi nhuận sau thuế thì ACB cũng không, tức là ở cái mức ngang và trên trung bình ngành một chút. Tuy nhiên thì cũng không phải là mức ấn tượng lắm. Nhưng mà nếu mà nhìn như thế thì chúng ta cũng hơi khó nói, vì như tôi đã nói ở trên đấy là ACB là một trong vài ngân hàng mà rất là mạnh tay trích lập dự phòng cho nợ xấu. Thành ra là bởi vì họ đã trích lập dự phòng mạnh, thành ra dẫn đến việc là tăng trưởng lợi nhuận của họ không phải quá cao so với các bên khác. Nhưng mà về NIM chẳng hạn, ở đây chúng ta có thể thấy là NIM là trong cái kỳ vừa rồi ACB đã lên vào cái nhóm mà có NIM rất cao. Ở đây nếu mà chúng ta đem so sánh nhá, thì mọi người thấy cái cách mà tôi bố trí cái bảng này, tôi đang để ba cái ngân hàng thương mại cổ phần mà thuộc cái quy mô lớn của cái nhóm thương mại cổ phần ấy là ACB, Techcombank và MBB ở cạnh nhau để chúng ta có thể so sánh cho dễ. Và sau đấy là các ngân hàng thương mại cổ phần thuộc nhóm quốc doanh đi, là Vietcombank, Công Thương và BIDV, và các ngân hàng thương mại cổ phần các ngân hàng cổ phần khác. Thì ở đây chúng ta có thấy là NIM của ACB nhìn chung có thể được coi là mức khá là cao, mặc dù là chưa cao bằng so với Techcombank hay MBB, nhưng mà chúng ta có thể nhìn thấy ngay ở dưới đấy là bởi vì sao ạ? Bởi vì Techcombank và MBB là hai ngân hàng mà có tỷ lệ CASA tốt nhất trong hệ thống. Techcombank 42% là mức cực kỳ cao, MBB 34% và Vietcombank là thứ ba. Thế thì nhưng mà nếu mà ngoài ba ngân hàng đấy, Techcombank, Vietcombank, MBB, thì tỷ lệ 21,48% CASA của ACB cũng có thể được coi là đứng thứ tư rồi. Đấy. Và với tỷ lệ CASA cao, thành ra là ACB cũng có một cái mức NIM khá là lớn, tức là 4,1%, tôi đánh giá là mức rất là cao. Còn ngoài ra thì ở đây chúng ta có thể thấy là có một số ngân hàng như kiểu là VPBank thì họ có mức NIM cao vượt hẳn lên là 8,7%. Tuy nhiên thì bởi vì đặc thù là VPBank nó bao gồm cả công ty tài chính nữa, thì cái mảng nghiệp vụ của công ty tài chính nó rất là khác và họ có cái NIM cao hơn rất là nhiều. Đồng thời đi kèm với cái tỷ lệ nợ nó cũng cao hơn nhiều, tỷ lệ nợ xấu cao hơn nhiều, thành ra là chúng ta không thể so sánh trực diện kiểu như vậy được. Đó. Thì nhìn chung tôi đánh giá là NIM của ACB là mức khá cao, CASA là mức tốt rồi, thuộc top 4 rồi. Và về chất lượng tài sản đi, chúng ta có thể nhìn thấy là đánh giá một cách gọi là chúng ta đánh giá một cách hơi conservative, hơi bảo thủ một tí đi, thì có thấy là trên nhóm 2 đến nhóm 5 thì tỷ lệ nợ xấu của họ hiện đang là mức gần như là thấp nhất hệ thống, tức là chỉ có ở cái đầu dưới 1% là hiện tại chỉ có họ, và ở gần 1 thì cũng chỉ có Techcombank, Vietcombank. Đấy. Về tỷ lệ dự phòng bao nợ xấu thì hiện tại họ gần như là đứng đầu. Chúng ta thấy là chỉ có MB và Vietcombank là hai ngân hàng có cái tỷ lệ dự phòng bao nợ xấu cao tương đương trên 100% thôi. Còn tức là trên nhóm 2, nhóm 5 ấy là trên 100% thì có MB và Vietcombank, còn họ là mức, nói chung là như trong bảng này chúng ta hoàn toàn có thể thấy là họ có mức NIM rất tốt, CASA tốt và chất lượng tài sản thuộc hạng top đầu, top 2, top 3 tốt nhất trên thị trường. Thì tôi thấy đánh giá so với ngành như thế, đây là mức rất là ấn tượng. Vâng ạ, xin cảm ơn chia sẻ của anh. Nhưng mà về phía cả ý kiến cá nhân của tôi thì nhìn một cách khách quan thì tôi cũng thấy rằng là cái chất lượng tài sản của ACB thì có thể nói rất là tốt so với các ngân hàng khác, và họ cũng rất là mạnh tay trong việc là nâng cái tỷ lệ dự phòng bao nợ xấu của họ lên rất là cao. Tuy nhiên thì so sánh với cái mức trung bình của toàn ngành ngân hàng thì tôi thấy là NIM và CASA của ACB có vẻ như là cần cải thiện thêm. Thì không biết là anh đánh giá như thế nào về cái triển vọng phát triển của mã cổ phiếu ACB trong thời gian tới ạ? Ok, thì để đánh giá cho cái kỳ vọng trong thời gian tới thì tôi nghĩ về ACB sẽ như thế này. Thứ nhất là chúng ta đánh giá từ trên xuống, đúng không? Là từ doanh thu lợi nhuận của họ đi, thì họ đang muốn tập trung vào phát triển thêm về cái mảng doanh thu phí. Và nếu mà đem so với những ngân hàng mà cùng cái mức ấy, tức là tôi xếp vào chung vào cùng một nhóm đi, thì tôi thấy là hiện tại là ACB vẫn đang hơi kém hơn về mảng phí, tức là họ phải cần phải phát triển mạnh hơn để tăng cái doanh thu phí của họ lên, để giảm bớt cái sự phụ thuộc vào cái thu nhập lãi thuần của họ. Mặc dù thế thì như cái chiến lược của họ, tôi tin là nếu mà họ phát triển được đúng như chiến lược của họ ấy, thì cái giai đoạn cuối năm này nó sẽ khá là an toàn, bởi vì họ sẽ không tập trung quá nhiều vào tín dụng nữa và tập trung hơn về cái mảng thu phí, thì nó bớt cái rủi ro đi. Cái thứ hai là về chất lượng tài sản. Chúng ta cũng có thể biết là một năm Covid đã trôi qua, chúng ta sang năm thứ hai và
sẽ càng về sau thì tôi nghĩ là sẽ có nhiều cái vấn đề nó xảy ra hơn, có thể là sẽ có những cái vấn đề nó không tốt nó xảy ra với một số khoản vay. Thì trong cái hệ thống ngân hàng hiện tại thì ACB được coi là một trong những ngân hàng mà họ có cái mức chuẩn bị cho cái này tốt nhất, đúng không? Tức là cái tỷ lệ nợ xấu của họ thấp, tỷ lệ dự phòng của họ cao. Tức là nếu mà có những cái biến động gì rất là mạnh về mặt tức là nếu mà có những cái đợt khủng hoảng nặng xảy ra chẳng hạn, thì tôi nghĩ là cái biến động liên quan đến lợi nhuận của họ cũng sẽ không bị ảnh hưởng quá nhiều. Thì đây sẽ là một cái tốt. Thậm chí là chưa kể là nếu mà trường hợp ngược lại là nếu mà triển vọng kinh tế nó lại tốt lên ấy, thì có rất là nhiều khoản vay mà nó lại không trở thành nợ xấu hoàn toàn ấy, thì cái việc mà trích lập nhiều như ACB ấy lại có thể là có một cái hoàn nhập dự phòng trong tương lai. Tức là với 4.800 tỷ của họ trích lập này thì hoàn nhập dự phòng trong tương lai thì có thể trở thành những cái lợi nhuận kỳ vọng của họ trong tương lai về sau. Và cuối cùng để chốt lại thì về dài hạn thì tôi vẫn nghĩ ACB là một ngân hàng có tiềm năng phát triển rất là tốt. Chúng ta hoàn toàn có thể nhìn thấy quá khứ của họ để nhìn thấy là cái tốc độ tăng trưởng của họ cả về doanh thu lẫn quy mô đều rất là tốt trong giai đoạn vừa qua, và tôi nghĩ là trong giai đoạn tới họ vẫn tiếp tục là một trong những ngân hàng thuộc tạng top đầu. Vâng ạ, cảm ơn chia sẻ của anh Việt Anh trong chương trình ngày hôm nay. Tôi thì tôi thấy ACB là một ngân hàng trước hết là trẻ này, bởi vì là có một vị chủ tịch hội đồng quản trị rất là cool ạ, và thứ hai là một ngân hàng rất là an toàn, đúng không ạ? Trích lập dự phòng khá là tốt, nên là nếu mà bất cứ những cái rủi ro nào liên quan đến dịch Covid mà liên quan đến các doanh nghiệp có thể bị phá sản thì ACB có thể nói là một ngân hàng khá là an toàn. Và không biết ý kiến của các bạn như thế nào ạ? Các bạn hãy để lại dưới comment để chúng tôi cùng được biết về đánh giá của các bạn về mã cổ phiếu ACB. Và chương trình của chúng ta thì đến đây là kết thúc, và xin hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tiếp theo phân tích các mã cổ phiếu tiếp theo của cổ phiếu VN30 nhé. Các bạn hãy tiếp tục theo dõi nhé. Xin cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn. Chúc mọi người sức khỏe và an toàn để vượt qua Covid này.